Bố mẹ Phùng Thiệu Phong lái xe Land Rover màu đỏ đến thăm Triệu Lệ Dĩnh nhưng bị người qua đường chụp ảnh. Như chúng ta đã biết, họ đã thông báo về cuộc hôn nhân của mình vào cuối năm ngoái. Hôm nay, Phùng Thiệu Phong đăng tải thông tin Triệu Lệ Dĩnh đã sinh con trai, cả mẹ và con đều an toàn. Có thông tin cho biết vào ngày Triệu Lệ Dĩnh sinh con, các biện pháp an ninh xung quanh bệnh viện khá tốt. Những nhân viên không liên quan không được phép ra vào khu vực nơi Triệu Lệ Dĩnh sinh con. Do đó, giới truyền thông rất khó có được thông tin cụ thể về việc sinh con của Triệu Lệ Dĩnh và diễn xuất của gia đình Triệu Lệ Dĩnh. Tuy nhiên, vì chuyện sinh con của Triệu Lệ Dĩnh là vấn đề được nhiều người quan tâm nên một số manh mối cuối cùng đã bị người qua đường phát hiện. Vào thời điểm đó, cha của Phùng Thiệu Phong với tư cách là bố vợ cũng xuất hiện tại bệnh viện và lần đầu tiên vạch trần bộ mặt thật của anh. Trước đây có rất nhiều suy đoán về cha của Phùng Thiệu Phong, nhưng cha của Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ bị vạch trần. Hiện tại, cha của Phùng Thiệu Phong lần đầu tiên bị phanh phui vì đến bệnh viện thăm Triệu Lệ Dĩnh. Trong ảnh, Phùng Thiệu Phong và con trai lái chiếc Land Rover màu đỏ đến bệnh viện thăm Triệu Lệ Dĩnh. Khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong mở xe, anh đã bị người qua đường chụp ảnh. Trong ảnh, cha của Phùng Thiệu Phong trông có vẻ hơi nghiêm túc. Có lẽ là vì Triệu Lệ Dĩnh vẫn chưa sinh con, lo lắng cho sự an nguy của Triệu Lệ Dĩnh và con trai nên mới có hành động như vậy. Hoặc có thể anh ta không muốn để lộ bản thân nhưng lại không hài lòng khi bị người qua đường chụp ảnh. Mặc dù cha của Phùng Thiệu Phong có phần không hài lòng khi những bức ảnh này bị lộ, nhưng chắc hẳn ông đã rất vui mừng khi biết Triệu Lệ Dĩnh đã sinh con. Người ta nói rằng Phùng Thiệu Phong là con trai duy nhất trong gia đình và gia đình rất coi trọng anh. Bây giờ Triệu Lệ Dĩnh đã sinh con trai cho Phùng Thiệu Phong, cha của Phùng Thiệu Phong đã lên chức ông nội chắc chắn rất vui mừng. Hơn nữa, ngày con trai Phùng Thiệu Phong chào đời chắc chắn là một ngày rất tốt. Hôm đó là ngày thứ 2 của tháng thứ 2 âm lịch, ngày mà con rồng ngẩng đầu lên. Ngày này đã là ngày tốt lành kể từ thời cổ đại. Hình ảnh con rồng ngẩng đầu tượng trưng cho hy vọng về một cuộc sống mới. Con của Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn đã chào đời vào ngày này với sự may mắn vô cùng. Thật trùng hợp, ngày rồng ngẩng đầu năm nay lại trùng với ngày phụ nữ. Triệu Lệ Dĩnh cũng rất may mắn khi sinh con vào ngày này. Đứa trẻ sinh vào ngày lành này hẳn cũng được cha của Phùng Thiệu Phong rất yêu thương. Trước đây có rất nhiều suy đoán về cha của Phùng Thiệu Phong, nhưng tất cả đều chỉ là suy đoán và chưa được xác nhận, và danh tính cha của Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ được tiết lộ. Bây giờ vì đến bệnh viện thăm Triệu Lệ Dĩnh nên diện mạo của cha Phùng Thiệu Phong lần đầu tiên bị lộ. Có thể thấy cha của Phùng Thiệu Phong rất coi trọng Triệu Lệ Dĩnh, con dâu của ông. Tác giả cũng hy vọng Triệu Lệ Dĩnh có thể chăm sóc sức khỏe tại nhà thật tốt và trải qua thời gian ở cữ một cách suôn sẻ. Tôi cũng hy vọng Triệu Lệ Dĩnh có thể quay lại đóng phim sau khi sinh con và mang đến cho chúng ta nhiều tác phẩm điện ảnh và truyền hình đẹp hơn. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong không làm mọi người thất vọng. Anh ấy nói với mọi người sự thật rằng anh ấy thực sự rất yêu Triệu Lệ Dĩnh. Không chỉ vậy, gia đình Phùng Thiệu Phong còn rất coi trọng và yêu mến Triệu Lệ Dĩnh. Mới đây, một bức ảnh chính diện hiếm hoi của cha Phùng Thiệu Phong đã được tiết lộ. Trong ảnh, cha của Phùng Thiệu Phong vội vã đến bệnh viện nơi Triệu Lệ Dĩnh sinh con với vẻ mặt vội vã và nghiêm túc. Có vẻ như ông ấy đang đi thăm con dâu Triệu Lệ Dĩnh. Không chỉ vậy, cha của Phùng Thiệu Phong vì con dâu và con trai còn lái xe không biển số một cách rất kín đáo, vì sợ thu hút quá nhiều sự chú ý của phóng viên. Trên thực tế, từ hành động nhỏ này của cha Phùng Thiệu Phong, chúng ta có thể thấy cha mẹ Phùng Thiệu Phong thực sự rất coi trọng Triệu Lệ Dĩnh. Để con dâu được yên tâm sinh con, họ sẵn sàng hy sinh bản thân và chi thêm tiền để mua xe mới. Mặc dù sự việc này cũng khiến nhiều cư dân mạng thở dài rằng giàu có cũng tốt, nhưng điều quan trọng hơn là mọi người đều cảm thấy nhẹ nhõm khi thấy gia đình Phùng Thiệu Phong coi trọng Triệu Lệ Dĩnh đến vậy. Mẹ của Phùng đã đến bệnh viện thăm Triệu Lệ Dĩnh, đeo khẩu trang và giữ thái độ khiêm tốn. Phùng Thiệu Phong không giấu được vui mừng. Hiện tại, Ứng Bảo đã thành công trở thành một người mẹ. Công sức của cô đương nhiên được mẹ chồng ghi nhận, bởi vì đối với một ngôi sao nữ, việc mang thai 10 tháng và sinh con đồng nghĩa với việc từ bỏ sự nghiệp trong giai đoạn này, và nếu muốn trở lại vị trí ban đầu, cô sẽ phải nỗ lực hơn nữa. Tối ngày 10, một số cư dân mạng nhìn thấy chú Phong đi về phía bệnh viện cùng một người phụ nữ trung niên đeo khẩu trang, thái độ rất kín đáo. Cả hai người đều mang trên tay một chiếc túi lớn đựng đầy đồ. Theo suy đoán của cư dân mạng,
Đây hẳn là mẹ Phùng đang mang theo nhiều sản phẩm dinh dưỡng liên quan đến phụ nữ sau sinh và trẻ nhỏ để chăm sóc con dâu Triệu Lệ Dĩnh. Việc hai người đi nhanh như vậy cũng cho thấy mẹ chồng rất quan tâm đến con dâu và cháu trai của mình. Mặc dù không thể nhìn rõ khuôn mặt của mẹ Phùng trong ảnh, nhưng bà có một khí chất rất đặc biệt. Bà ấy trông không giống một người phụ nữ trung niên bình thường mà giống một tiểu thư quý tộc hơn. Người ta nói rằng Phùng Thiệu Phong có gia thế rất cao, tài sản ít nhất là 1 tỷ nhân dân tệ. Là một người vợ đảm đang trong một gia đình giàu có, mẹ của Phong đương nhiên có những nét tính cách riêng biệt. Tuy nhiên, trong sự so sánh này, có thể nói rằng hoàn cảnh gia đình của Triệu Lệ Dĩnh không được hợp cả cho lắm, bởi Ứng Bảo sinh ra trong một gia đình nông thôn ở Lang Phường, Hà Bắc. Cô bước vào ngành giải trí khi mới 19 tuổi và bắt đầu với vai phụ như bao người mới vào nghề khác. Phải đến khi hit Lục Trinh ra mắt, cô mới chính thức được công chúng biết đến. Nhưng điều này càng cho thấy phẩm chất đáng quý của Ứng Bảo. Cô đã đạt đến đỉnh cao sự nghiệp ngày hôm nay nhờ vào nỗ lực của chính mình. Ngay cả khi cô ấy không kết hôn với một gia đình giàu có, cô ấy vẫn sẽ là một ngôi sao lớn với giá trị tài sản dòng cao. Sau khi Ứng Bảo sinh con, mẹ chồng cô vội vã chạy đến thăm cô, mang theo những túi thuốc bổ lớn nhỏ. Điều này cho thấy bà rất hài lòng với con dâu của mình. Cùng lúc đó, Phùng Thiệu Phong cũng theo sát bước chân của mẹ mình. Anh ấy không cảm thấy mệt mỏi mặc dù phải mang vác rất nhiều đồ. Anh ấy khó có thể che giấu được niềm vui trên khuôn mặt. Chắc hẳn anh ấy rất hạnh phúc khi được nhìn thấy người vợ yêu quý và cậu con trai nhỏ của mình mỗi ngày, và thấy mẹ chồng và con dâu hòa thuận với nhau. Khi mẹ Phong rời khỏi bệnh viện sau khi gặp con dâu, mặc dù trên đường có rất nhiều phóng viên vây quanh nhưng bà không hề tức giận. Thay vào đó, cô ấy nói lời cảm ơn với mọi người một cách thân thiện. Mặc dù bà đã bày tỏ với bạn bè truyền thông một cách thân thiện rằng bà không muốn được phỏng vấn, nhưng điều đó cũng cho thấy thái độ rất thân thiện của bà đối với mọi người và bà đang có tâm trạng rất tốt khi rời đi sau thời gian dành cho con dâu. Nhu cầu tình cảm của Phùng Thiệu Phong và chủ nghĩa thực dụng của Triệu Lệ Dĩnh. Phùng Thiệu Phong từng công khai tuyên bố rằng tư duy rõ ràng và sức mạnh nội tâm mạnh mẽ của Triệu Lệ Dĩnh là điểm thu hút anh nhất, nhưng điều này cũng trở thành điểm báo trước cho sự đổ vỡ trong hôn nhân của họ. Anh ấy là người tình cảm, phụ thuộc vào sự hỗ trợ về mặt tình cảm, thậm chí còn suy sụp và khóc khi căng thẳng, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã bình tĩnh nhắc nhở anh ấy, hãy nhìn vào những đứa trẻ. 10. Sự khác biệt trong tính cách của họ ngày càng rõ ràng trong việc nuôi dạy con cái và lập kế hoạch nghề nghiệp. Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng quay lại làm việc sau khi sinh con, nhưng Phùng Thiệu Phong lại muốn cô trở về với gia đình, và xung đột dần trở nên gay gắt hơn. 3. Tin đồn tái hôn lại nổi lên, mẹ chồng xin lỗi, Phùng Thiệu Phong ngỏ lời hòa giải. Thái độ của mẹ Phong thay đổi, từ không hài lòng sang đau lòng. Trong buổi phỏng vấn, mẹ của Phong đã rơi nước mắt và nói rằng bà cảm thấy có lỗi vì con dâu phải làm việc quá vất vả, điều này được hiểu là bà đã mềm lòng hơn. Trước đó, có thông tin cho rằng mẹ Phùng đã xin lỗi Triệu Lệ Dĩnh và hứa sẽ không can thiệp vào cuộc sống của cặp đôi. Thậm chí còn có thông tin cho rằng Phùng Thiệu Phong đang chuẩn bị cho đám cưới và muốn tái hôn. Cư dân mạng có thái độ trái chiều. Những người ủng hộ cho rằng họ nên tái hôn vì con cái, và ca ngợi Triệu Lệ Dĩnh là hình mẫu của những người phụ nữ độc lập. Những người phản đối đặt câu hỏi về sự bắt cóc đạo đức của gia đình Phong và thẳng thừng nói rằng anh Bảo xứng đáng được tốt hơn thế. Cái giá của việc làm việc chăm chỉ, Triệu Lệ Dĩnh phải ngừng làm việc 1 năm vì mang thai. Sau khi trở lại, cô đã tham gia diễn xuất trong những bộ phim truyền hình lớn như Gió mùa hè và Hạnh phúc muôn nhà, và sự nghiệp của cô đã đạt đến đỉnh cao mới. Tuy nhiên, bà cũng bị chỉ trích vì bỏ bê gia đình. Sự lựa chọn của bà phản ánh tình thế tiến thoái lưỡng nan mà phụ nữ thường gặp phải giữa công việc và gia đình. 110. Tương lai sẽ ở đâu? Nếu tái hôn, Triệu Lệ Dĩnh sẽ phải đối mặt với những ràng buộc từ quan niệm truyền thống của gia tộc Phùng. Nếu cô ấy vẫn khăng khăng sống độc thân, cô ấy có thể phải chịu sự soi xét của dư luận với tư cách là một bà mẹ đơn thân. Bất kể cô ấy chọn con đường nào, mỗi bước đi của cô ấy đều sẽ gây ấn tượng với hàng triệu phụ nữ. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong hé lộ mặt mong manh của những cuộc hôn nhân hào nhoáng trong ngành giải trí. Khi một người phụ nữ theo đuổi sự nghiệp gặp một gia đình giàu có truyền thống, thỏa hiệp hay kiên trì sẽ trở thành một tình thế tiến thoái lưỡng nan. Có lẽ,
Như cư dân mạng đã nói, nước mắt của Ứng Bảo đã dạy chúng ta rằng sức mạnh của người phụ nữ không bao giờ là làm hài lòng bất kỳ ai, mà là làm tròn bản thân mình. Xét theo góc độ này thì vận may trong cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh rất tốt. Cô đã gặp được một người chồng và gia đình chồng tốt, và cô cũng có một hoàng tử nhỏ của riêng mình. Sự nghiệp của cô cũng đang chờ đợi cô tiếp tục tiến triển sau khi hồi phục. Và rất nhiều người hâm mộ từng phản đối việc cô và chú Phong đến với nhau lúc đầu có thể nói là hoàn toàn yêu mến họ. Tại sao vậy? Bởi vì khi mối quan hệ của họ lần đầu tiên bị phát hiện, người hâm mộ đã nghĩ rằng cả hai không hề hợp nhau. Chú Phong có một lịch sử tình cảm đặc biệt phong phú, và người hâm mộ lo ngại rằng chú chỉ đang chơi đùa với Ứng Bảo và hai người sẽ không bao giờ nghiêm túc tiếp tục mối quan hệ. Nhưng điều bất ngờ là mặc dù cả hai đều phủ nhận tin đồn ngoài mặt trong suốt thời gian đó, nhưng thực chất họ đã bí mật hẹn hò nhiều lần, thậm chí còn công bố tin vui với thế giới bên ngoài sau khi có con. Sau đó, vào giai đoạn cuối thai kỳ, bộ phim cổ trang Knowing Your Destiny mà họ hợp tác đã trở thành một hit và số lượng người hâm mộ CP của họ tăng lên đáng kể. Mọi người đều thấy chú Phong rất quan tâm đến Lý Anh sau khi kết hôn, hai người rất hạnh phúc bên nhau. Vì vậy, người hâm mộ từ mọi tầng lớp bắt đầu thực sự yêu thích anh ấy, và thậm chí vì chú Phong đã thay đổi và có ít người hâm mộ hơn trong những năm gần đây, người hâm mộ của anh Bảo thậm chí còn vào Weibo của anh rể để kiểm tra để duy trì sự nổi tiếng, và họ cũng hy vọng rằng anh ấy có thể luôn hạnh phúc.